Sau những cuộc đối đầu nảy lửa và những khoảnh khắc bất ngờ làm rung động trái tim ở mùa 1, nơi Isikung, kiếm sĩ trẻ tuổi mạnh nhất đế quốc, và Alit, công chúa phù thủy quyền năng của Hoàng thống Nebulisi, bị số phận trói buộc vào vòng xoáy chiến tranh giữa hai thế lực. Họ là kẻ thù không đội trời chung, nhưng những cuộc gặp gỡ định mệnh đã hé lộ những cảm xúc phức tạp, những tia hy vọng mong manh về một thế giới hòa bình. Giờ đây, chào mừng các bạn trở lại với cuộc thanh chiến cuối cùng của chúng ta, hay khởi nguyên của một thế giới mới mùa thứ hai. Bên ngoài một khách sạn sang trọng, Alit đang chặn Sít Bell lại, yêu cầu em gái trở về hoàng cung vì nơi này không còn an toàn sau trận chiến vừa qua. Tuy nhiên, Sít Bell tỏ ra cương quyết, từ chối yêu cầu của chị gái và khẳng định mình đã có vệ sĩ riêng. Alit ngạc nhiên, đoán rằng đó là Siút, nhưng Sít Bell gạt đi, cho rằng đó không phải chuyện của Alit. Alit tiếp tục thuyết phục, nhắc đến sự lo lắng của mẹ, nhưng Sít Bell chỉ đưa cho cô một lá thư nhờ chuyển cho mẹ. Sau đó, với vẻ mặt đầy thách thức, Sít Bell tuyên bố Alit là đối thủ của mình, không chỉ trong cuộc đua giành ngai vàng mà còn cả trong việc có được anh ấy làm vệ sĩ. Alit sững sờ, linh cảm anh ấy chính là Isikung, kẻ thù không đội trời chung của mình. Sít Bell cùng Siút rời đi, để lại Alit với vẻ mặt bàng hoàng và lá thư trên tay. Trong lúc đó, Isikung, Nin và Gin đang tận hưởng kỳ nghỉ bên hồ bơi. Isikung có vẻ bần thần, Gin hỏi han. Nin cho họ xem tin tức trên mạng về vụ cháy ở khu nghỉ dưỡng mùa hè, nơi trận chiến vừa diễn ra. Isikung cảm thấy áy náy vì kỳ nghỉ của cả đội bị phá hỏng, thậm chí còn quỳ gối tỏ ý hối lỗi. Gin khuyên Isikung không cần phải làm vậy. Nin cho rằng lỗi thuộc về Hoàng thống Nebulisi vì đã tấn công ngoài chiến trường. Gin bình luận về sự trùng hợp khi Sít Bell, phù thủy mà Isikung đã giải thoát một năm trước, lại xuất hiện tại đây. Isikung khẳng định đó chỉ là ngẫu nhiên. Gin đồng tình, cho rằng nếu không phải ngẫu nhiên thì có nghĩa là họ đã bị theo dõi, một sai lầm mà họ không thể mắc phải. Gin suy đoán rằng nếu chúa tể mặt nạ đang nhắm vào Sít Bell, thì nơi họ đang ở có lẽ an toàn. Isikung chỉ hy vọng Sít Bell đã rời khỏi đất nước. Gin thắc mắc liệu đội trưởng JC đã trở về chưa. Nin nhanh nhẩu đứng dậy, nói rằng mình sẽ đi kiểm tra vì có chút manh mối, rồi chạy đi. Tại một cung điện tráng lệ, nữ hoàng Mizabella Lu Nebulisi 8 đang ngự trên ngai vàng. Eleuthia Lu Nebulisi 9, công chúa cả, tiến vào và chất vấn nữ hoàng. Nữ hoàng cáo buộc Eleuthia đã tiết lộ vị trí của Sít Bell cho cả đế quốc lẫn gia tộc sâu, đồng thời đặt nghi vấn về thân phận thật sự của Eleuthia, hỏi liệu đó có phải là Eleuthia thật hay không. Eleuthia phá lên cười, cho rằng câu hỏi đó thật thú vị. Bà giải thích rằng Sít Bell được giao một nhiệm vụ bí mật liên quan đến khả năng Ansamiza có liên kết với đế quốc. Bà không hiểu sao gia tộc Sâu lại biết được thông tin này. Nữ hoàng khẳng định ba hoàng tộc Nebulisi không hề đoàn kết. Eleuthia đáp lại rằng họ phải cạnh tranh trong cuộc bầu chọn nữ hoàng kế vị. Nữ hoàng phân tích lập trường của ba gia tộc, luôn muốn giảm thiểu tổn thất khi đối đầu. Đế quốc, hạt đầu ra trung thành hỗ trợ nữ hoàng, còn Sâu là phe cực đoan muốn tiêu diệt đế quốc bằng mọi giá. Nữ hoàng nhấn mạnh rằng nếu cô là Eleuthia thật, sẽ không bao giờ tiết lộ thông tin của Sít Bell cho gia tộc Sâu. Eleuthia lại cười lớn, khen ngợi màn kịch nữ hoàng giả mạo của cô rất đạt, có lẽ đủ để đánh lừa Alit hoặc Sít Bell. Ngay sau đó, Eleuthia sử dụng tinh linh thuật, một luồng sáng hồng bao bọc lấy lớp ngụy trang biến mất, để lộ ra một cô gái trẻ với mái tóc nâu. Eleuthia giải thích rằng tinh linh của cô bé khá giống với của cô, đồng thời tỏ ý ghen tị với tài năng của cô bé. Nữ hoàng mỉa mai, bảo hãy tha thứ cho bà vì đã ta hâu nên nữ hoàng giả. Eleuthia cho rằng đây là một tiết mục giải trí thú vị, khen ngợi cô bé không phải là kẻ giả mạo mà là một bản sao rất tốt. Đúng lúc này, Alit cùng hầu cận Jin xông vào, yêu cầu được gặp nữ hoàng gấp để bàn chuyện của Sít Bell. Alit hỏi nữ hoàng về Eleuthia. Nữ hoàng đáp rằng Eleuthia đã rời đi vì cũng là một nghi phạm trong việc làm dò dỉ thông tin về Sít Bell. Alit trao cho nữ hoàng lá thư của Sít Bell. Nữ hoàng than phiền về tình hình phức tạp khi Sít Bell bị nghi ngờ cấu kết với đế quốc, đặc biệt là bởi chúa tể mặt nạ. Gia tộc Sâu coi đây là cơ hội để chiếm đoạt ngai vàng. Nữ hoàng hỏi lý do Sít Bell không trở về cùng Alit. Alit giải thích rằng Sít Bell chọn một lộ trình khác để tránh bị chú ý. Nữ hoàng thông báo sẽ cử người hộ tống Sít Bell. Sau đó, bà hỏi Alit có biết về binh sĩ đế quốc đã giúp Sít Bell một năm trước và tình cờ gặp lại ở Ansamiza không? Alit kiên quyết phủ nhận, khẳng định mình không hề biết người đó và cũng không gặp hắn ở Ansamiza hay bất kỳ khu trung lập nào. Nữ hoàng tỏ ra thích thú trước sự chối bay chối biến của Alit, trong khi Alit vẫn khăng khăng không biết gì về Isikung. Tại một quán cà phê, Sít Bell đang ngồi đợi, quản gia Siốt cũng có mặt. Sít Bell cảm ơn họ đã đến, rồi lần lượt giới thiệu Mishimasi, Isikung, Nin và Gin. Gin buột miệng hỏi về việc Sít Bell đã sớm khởi hành, nhưng cô chỉ đáp rằng mình vừa mới rời đi đến tiểu bang trung ương. Gin yêu cầu Sít Bell vào thẳng vấn đề. Sít Bell mời Gin ngồi, nhưng anh từ chối ngồi cùng kẻ địch nếu không có lợi ích gì. Isikung chen vào, nói rằng anh tưởng Sít Bell đã rời khỏi đất nước từ lâu. Sít Bell xác nhận mình đang trên đường trở về Hoàng thống Nebulisi và muốn cả nhóm của Isikung đi cùng. Mishimasi và Nin không khỏi sửng sốt. Sít Bell chính thức đưa ra yêu cầu, hộ tống cô trở về hoàng cung và tiêu diệt bất kỳ đội quân tinh linh nào nhắm vào cô. Gin thẳng thừng từ chối, cho rằng việc binh lính đế quốc hộ tống hoàng tộc Nebulisi chẳng khác nào phản quốc. Sít Bell đáp trả rằng bí mật Mishimasi là một phù thủy mới là điều Gin không muốn bị lộ. Isikung ngạc nhiên vì bí mật của Mishimasi đã bị biết.
Sitbel đưa ra vật phẩm Nevisor, ấn ký che giấu tinh linh, làm phần thưởng. Gin đặt điều kiện, họ sẽ không làm bất cứ điều gì gây bất lợi cho đế quốc, chỉ nghênh chiến nếu bị các đội quân tinh linh của Hoàng thống tấn công. Nếu bị quân đế quốc truy đuổi, họ sẽ bỏ mặc Sitbel. Thời hạn cho thỏa thuận này là 30 ngày. Sitbel đồng ý. Trong khi đó, tại phòng riêng, Alice đang nằm trên giường, than thở với Jin về những cuộc họp cứng nhắc. Nỗi lo cho Sitbel và cả Ellerthie khiến cô không còn tâm trí nghĩ chuyện khác. Jin nhắc khéo rằng Alice cũng hay trốn họp. Bất chợt, Alice nảy ra một ý nghĩ về nơi Sitbel có thể đến. Alice tự nhủ rằng cô và Issachar định mệnh phải chiến đấu, nhưng cô không thể để Issachar ở bên Sitbel. Nghĩ vậy, Alice vùng dậy, hét lên không thể đùa được nữa, rồi cùng Jin vội vã rời đi. Cả nhóm lên một chiếc xe, bắt đầu hành trình. Issachar xác nhận lại quyết định của Missy Mercy. Nin cho rằng nếu đội trưởng đã quyết thì không vấn đề gì. Gin vẫn còn làu bàu về việc mình trông có vẻ mệt mỏi như khởi hành sớm. Sitbel trấn an Gin rằng tinh linh của anh rất phù hợp cho các hoạt động bí mật và họ sẽ đến hoàng cung vào ngày kia. Thị trấn hiện tại chỉ là điểm dừng chân để do thám. Sitbel hỏi Issachar có điều gì lo lắng không? Issachar trầm ngâm, cho rằng họ cần phải suy nghĩ xa hơn, không chỉ là những chuyện trước mắt, mà còn là cách để tiến vào tiểu bang trung ương, nơi có hoàng cung. Sitbel vui vẻ tuyên bố đây mới thực sự là khởi đầu, rồi quay sang Issachar hỏi anh muốn ăn gì tối nay. Đố anh đoán được món ăn yêu thích của cô để cùng ăn tối. Issachar đoán là mì ống. Sitbel ngạc nhiên vì Issachar đoán trúng, còn Issachar chỉ nói đó là trực giác. Issachar thầm nghĩ, Alice và Sitbel của đúng là chị em. Anh bất giác nghĩ đến Alice, không biết cô ấy đang làm gì. Khi Alice và Jin đang ở trong phòng, chúa tể mặt nạ bất ngờ xuất hiện. Hắn lịch sự xin lỗi vì sự đường đột rồi hỏi Alice có việc gì. Hắn nói rằng đã biết về khả năng Sitbel cấu kết với đế quốc. Nếu Sitbel thực sự hành động cùng một binh sĩ đế quốc, đó sẽ là tội phản quốc, nữ hoàng sẽ bị phế truất và Alice cũng sẽ mất đi địa vị công chúa. Alice lập tức phủ nhận việc Sitbel cấu kết với kẻ thù. Chúa tể mặt nạ đề nghị họ cùng nhau tìm kiếm Sitbel và Alice chấp nhận. Chiếc xe chở nhóm Issachar và Sitbel lăn bánh trên con đường xuyên qua một vùng đất hoang sơ. Siêu cầm lái, Sitbel nhắc nhở mọi người cảnh giác vì sát thủ của chúa tể mặt nạ có thể xuất hiện bất cứ lúc nào. Nin lên tiếng phàn nàn việc Sitbel ngồi quá sát Issachar. Sitbel mỉm cười, nói rằng đây là vận mệnh của vì sao dẫn lối và họ chắc chắn sẽ có một mối quan hệ chủ đến tớ tốt đẹp. Missy Mercy tức giận hét lên, khẳng định Issachar là thuộc hạ của cô. Sitbel đáp lại rằng giờ đây cô cũng là đồng đội của Issachar. Chiếc xe dừng lại, Siêu giải thích rằng để tránh tai mắt của gia tộc sâu, họ sẽ không đi đường thẳng đến hoàng cung mà chọn một lộ trình vòng hơn và họ sẽ tiến tới nhà ga này vào bây giờ. Lúc này, Alice và Jin cũng đang trên tàu đi tìm Sitbel. Cả hai đều không biết tìm cô ở đâu vì lúc nào Sitbel cũng ở trong phòng một mình. Alice đề xuất nên tìm ở một quán nước ép gần đó vì thời tiết. Thế này thì rất có thể cô ở đó và cũng nói rằng mình thích nhất là uống loại này. Jin cho rằng phán đó chỉ có nghĩ cho cô mà thôi. Khi đang yêu cầu đặt đồ uống, Alice bất ngờ gặp lại Issachar cũng đặt một loại nước giống hệt.